Bỏ nắm gừng đập dập vào nồi nước luộc tao. Tao tính hàn, ăn không có gừng lạnh bụng rồi ôm toilet cả đêm đấy. Với luộc 15 phút thôi, luộc lâu con vịt bên trong nó cứng ngắc. Đun lửa nhỏ cho tao keo lại từ từ, đun lửa to tao cháy thành than đắng nghét. Tóp mỡ thì cho vào sau cùng thôi, ngâm lâu trong mắm nóng nó mềm nhũn như bún, ăn chán òm. Rửa tao qua nước ấm hoặc nước vo gạo đi, vừa sạch bụi bẩn vừa bớt mặn, thịt tao mềm ra, để nguyên thế ném vào chảo chiên là tao mặn chát, cứng như gỗ, cắn gãy răng ráng chịu. Xào nhăn tay lửa lớn, thấy tao hất đỏ là tắt bếp ngay, đừng có xào kỹ quá, gang mà xào kỹ nó khô khốc, bứ cổ, ăn như nhai bột đá vôi, nuốt không trôi đâu.